mời các bạn nghe ông già lãng tử ca sĩ internet ca bài ca dụng cổ trái gùi bến cát của kiên giang nghe vẻ nghe vẻ nghe về, về mẫu tử ngay đi xe lửa sài gòn lập ninh đến dùng bên cát nghe cô mà trẻ hát mẹ ơi đi chợ chợ ơi lâu khi về mẹ nhớ mua sâu gùi con chờ xe lửa kéo còi á ra mẹ nhớ mang à gùi cho con những nỗi ơi người mẹ được con căng dặn chết trên chiếc xe lửa hơi hồi mẹ ấy là trương thị nhành ở quyện lấy thiếu làng an thành chớ đồ gốm đi bán chợ hơn hoàng là ốc mang chen băng tổ cho người nghèo tư xứ mỗi ngày một chuyến lời chỉ đủ ăn nuôi trầm ốm đau đáng cơn thất nghiệp vì con chắc chia tầng manh quần tâm áo à, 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 à. Ngày 8 tháng 5 năm 1960 Sau khi bán xong đồ gốm Người mẹ vội vã về Nhớ lời con dặn mùa sắm mấy xấu rồi Nhìn trái gùi gàng ớn chỉ nhành khẽ nói Người ta giàu mua cám tàu xã rễ hầm khô Nhà mình nghèo mua trái rừng mới hai Trái đơn sơ như đời cha đời mẹ ngon hơn trái bình bát chắc là cũng thích khẩu con tôi nói sung sướng vô cùng khi thấy con đón mẹ ở trước cửa nhà ra tiếng còi tàu bảo sẽ vừa chuyển bánh chỉ nhành cầm mấy sâu rồi dỗi dạ bước lên thang chỉ một bước mẹ đã về tổ ấm được gặp con nhưng con ngờ đâu vì quả thực phi dậy sớm tầng tảo ngược xuôi lo cho chồng con quên ăn nhìn khác mỗi rượu rưỡi cả hai chân bước sau cùng chơi với nên chỉ nhanh Tè trên đường gái khi xe vừa chuyển bánh trời ơi bánh sẽ lăn giữa đường rải bánh sẽ nghiền nát qua thay chị rồi đường về nửa chuyên khứ hồi buổi đường đắm mau đó tươi thân nghèo chiều hôm đó nơi chân trời cô đứa con thơ chờ mẹ trước nhà gái Trời lấy thiêu mây phủ là đà Nghe nức nở tiếng còi tàu ghé chàm Thấy người cùng chuyên xuống xe nhưng không thấy mẹ Đưa con thơ dỗi dã hỏi má cháu đâu, má cháu đâu thì người cùng chuyến liền ôm siết đưa cháu mới mồ coi nhưng nói chẳng lời à, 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 à. má cháu đây hãy cầm lấy sâu rồi không thấy mẹ về đứa con khắp mướt mà cháu đâu sao không về một chuyến sẽ cầm sâu gùi cha không cầm được nước mắt mẹ chết rồi con đừng khập nữa con ơi hãy cùng cha tìm gom hết thở xuống của mẹ và mẹ con sẽ ở gần bên cha con mình trong năm mộ sao hè bao chiều tàu lại tàu qua khối tàu dây vắng sốt xa tiếng còi khi nhìn khối quyền mây trời ngỡ người vợ cũ về nơi chân thèm gà trong nuôi con chờ thèm thăm thi nỗi đau thầm đi chợ sài gòn mua trái hầm trái dài con đồi trái vui cha càng nhớ đến mẹ con trái rừng quê mà tình sâu nghĩa nặng vợ chồng nghèo từng chia sẻ nỗi lâm đâm mà vợ khi có người tìm mai môi thắp hương trước mồ mẹ cha nói với cây hừng trong giấc ngủ chập Chờ cha thấy mẹ con cầm sâu gùi xô bên cửa đến bên con đặt sâu gùi trên bàn tay con đang ngủ dặn dò cha nhớ đắp mền cho con khi trời trở gió lạp đâm có mối duyên sao lựa chọn người hiền hậu nhưng mẹ ghẻ con chầm khó lắm mình ơi bấm tiếng cùi tạo đêm làm tan giấc mầm cha chạy đến bàn thờ vẫn cao ngọn đèn trứng dệt giọt lệ nhà vì ảnh khi đầu cha gục giữa bàn thờ ngày dỗ mẹ con hãy gùi cúng mẹ cha nuôi con ngày một lớn không càng nghe tiếng cội tạo lầm cha càng thổn thức trọn nghĩa vợ chồng cha ở dạy nuôi con